Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn một món ăn khá phổ biến làm từ bột năng và cũng được rất nhiều người yêu thích, đó là bánh bột lọc. Với cách làm này của mình thì hoàn toàn khác biệt nha các bạn. Mình không cần nhồi bột, không cần khuấy bột hấp gì hết, nhưng vẫn cho ra thành phẩm bánh bột lọc tròn đều, đẹp mắt. Bột áo vừa phải, ăn không bị ngán. Bánh có vị giòn ngọt của tôm rất là hấp dẫn luôn. Mời các bạn cùng vào bếp với mình nha. Phần nguyên liệu và liều lượng chi tiết các bạn có thể xem ở dưới phần mô tả của video các bạn nhé. Bây giờ mình sẽ đi chuẩn bị phần nhân trước nha. Phần nhân hôm nay mình sẽ sử dụng hoàn toàn bằng tôm. Tôm này mình mua loại đã bóc vỏ sẵn đó, size vừa nha các bạn, đừng có nhỏ quá. Nếu tôm nhỏ thì các bạn có thể để nguyên con luôn cũng được. Nhưng để viên bánh đẹp mắt hơn thì mình ưu tiên là tôm size vừa hoặc là size lớn. Bây giờ mình sẽ cắt ra cho cái viên tôm được tròn đẹp ha. Sau khi tôm được rửa sạch với muối pha loãng thì mình để cho thật là ráo nước, hoặc là dùng khăn giấy bếp lau cho thật khô, rồi bắt đầu cắt tôm nè. Một con tôm như thế này thì mình cắt ra làm 3 phần. Ở đây thì mình dùng khoảng nửa ký tôm và cắt hết ra như thế này ha các bạn. Bây giờ mình đi xào phần tôm này nha. Cho vào chảo một muỗng canh dầu ăn. Và dầu nóng thì mình cho tiếp tục là một muỗng canh tỏi băm vào, phi lên cho thơm. Khi tỏi đã dậy mùi thơm thì mình cho toàn bộ phần tôm đã cắt vào luôn. Xào với lửa lớn để tôm không bị ra nước. Đảo đều cho tôm săn lại ha. Trong lúc đó thì mình đi chuẩn bị một cái chén nhỏ gồm nửa muỗng cà phê bột màu điều và một chút xíu màu gạch tôm. Mình cho thêm một chút nước rồi trộn đều để lát nữa mình cho vào tôm, giúp tôm nó có màu đẹp hơn nha các bạn. Khi tôm đã săn lại thì mình bắt đầu nêm gia vị nè. 1 muỗng cà phê bột nêm gà, 2 muỗng cà phê đường, 2 muỗng cà phê nước mắm và 1/3 muỗng cà phê tiêu. Trộn đều cho cái phần tôm này thấm gia vị. Rồi mình từ từ cho phần màu điều và màu gạch tôm vào. Cho tới khi nào các bạn thấy nó vừa đẹp thì mình dừng lại nha. Và mình xào đến khi phần nước trong chảo nó rút hết vào phần nhân tôm cho nó khô ráo nha. Như thế này nè là được rồi đó. Mình tắt bếp. Vậy là phần nhân đã hoàn thành rồi đó. Tiếp theo mình sẽ đi áo bột cho phần nhân. Mình sử dụng toàn bộ bằng bột năng nha các bạn. Cho một ít bột năng vào thau nè. Và mình cho phần nhân tôm vào. Rồi dùng vá hoặc là phới trộn đều lên cho tôm được áo phần bột thật là đều ha. Nếu thiếu bột thì mình cho thêm nha các bạn. Sau đó thì mình bắt lên một nồi nước, bật lửa cho sôi, rồi mình cho phần nhân đã áo bột vào luộc. Mình không luộc chín hẳn mà chỉ luộc khoảng 70% là được nha. Khi thấy lớp bột bên ngoài nó trong lại thì mình vớt ra. Vớt ra xong thì mình cho vào thau bột lúc nãy, áo bột lần thứ 2. Và mình cứ đảo đều như vậy cho bột nó bám thêm vào viên nhân ha. Mỗi lần áo bột xong thì mình cho qua rổ để rây bớt cho cái phần bột dư nó rớt xuống ha. Rồi mình tiếp tục cho vào nồi nước sôi luộc. Các bạn có thể áo thêm lần thứ 3 nếu mà muốn viên bánh được dày hơn. Cách làm vẫn giống y như vậy luôn. Cuối cùng thì mình luộc cho chín hẳn luôn nha các bạn. Khi thấy viên bánh nó nổi lên trên mặt nước và bột trong hoàn toàn là bánh đã chín rồi đó các bạn. Mình vớt ra liền luôn.
Khi vớt ra thì các bạn nhớ chuẩn bị một thau nước lạnh để sốc nhiệt ha, giúp bánh dai giòn hơn. Và mình rửa phần bột dư bên ngoài để bánh không bị dính vào nhau nha. Rửa xong thì mình vớt ra để ráo. Tiếp theo thì mình làm phần dầu hành. Hành lá thì cắt nhuyễn cho vào chén. Rồi mình rưới dầu nóng vào chén hành. Nghe xèo một cái là mùi thơm dậy lên rất là hấp dẫn. Sau đó thì mình cho dầu hành vào phần bánh nè. Trộn đều lên để bánh thơm mà không bị dính vào nhau. Bây giờ mình nấu nước mắm ăn kèm ha. Cho vào nồi 150ml nước, 50g đường, và 50ml nước mắm. Khuấy cho tan rồi mình cho thêm một muỗng canh giấm ăn, đun cho sôi lên. Để nước mắm sánh kẹo ngon hơn thì mình cho thêm một muỗng canh rưỡi mạch nha. Khuấy cho tan đều là xong nha các bạn. Khi ăn thì các bạn cho thêm ớt cắt lát vào, rất là ngon luôn đó. Nước mắm này có vị mặn ngọt hài hòa, hơi sánh nhẹ, chan nhiều cũng không bị mặn đó, rất hợp với bánh bột lọc luôn. Bây giờ mình ăn thử nha các bạn. Cho bánh bột lọc ra chén nè, chan nước mắm vào rồi thưởng thức thôi. Viên bánh nhìn rất đẹp, trong suốt, màu cam giống như trân châu vậy đó. Khi ăn thì bánh mềm dai, bên trong là nhân tôm, giòn giòn và vị ngọt của tôm. Vị rất vừa miệng và thơm ngon đó các bạn. Cách làm này rất nhanh, tiện cho gia đình ít người hoặc những lúc mình không muốn nhồi bột gói bánh cầu kỳ. Mình thấy làm theo cách này ăn rất là đã luôn đó các bạn. Chúc các bạn thành công với món bánh bột lọc này nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết.